mọi người, lại là mình đây. Hôm nay thì mình sẽ làm một căn phòng ngủ cho một cậu học sinh ở trong một căn nhà ở quận 8. Hiện tại thì căn phòng này nó đang có màu sơn là màu xanh nhạt. Trên tường thì nó có một số hoa văn và nhìn nó rất là xưa, nó sẽ bị rối mắt. Tuy nhiên đây là nhà của bố mẹ nên là người lớn họ không có cho tụi mình đụng đến phần thô quá nhiều như là sơn hoặc là dán, nên là tụi mình sẽ tìm cách để hắt làm sao để không đụng đến phần thô quá nhiều, nhưng mà làm sao để cho nó đỡ bị rối. Mọi người hãy cùng xem video này nha. Nếu mà có góp ý hoặc là thắc mắc gì thì cứ comment ở bên dưới, nếu có thời gian thì Trung sẽ trả lời mọi người nha. Ở đây thì trên đầu giường có một miếng gạch men in hình phong cảnh rất là China, nên là mình sẽ tìm cách để hắt giấu đi, tại vì đây là phòng ngủ ở trong nhà nên là mình sẽ không có đụng đến phần thô, bởi vì rất là sợ người lớn la, nên là mình sẽ tìm cách mình hắt.
Đầu tiên thì mình sẽ thay cho bé này một cái bộ ra giường mới, đỡ họa tiết hơn, cùng tông với màu tường để cho cái phòng nó bớt bị rối mắt. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.